Thấy gì từ việc Hoa hậu Quế Anh không được lòng khán giả trước khi xuất khẩu? Chặng hành trình chinh chiến Miss Grand International 2024 của Hoa hậu Quế Anh liệu có rơi vào vết xe đổ tương tự Bùi Quỳnh Hoa? Chỉ còn hơn một tháng nữa, Hoa hậu Quế Anh sẽ chính thức lên đường chinh chiến Miss Grand International 2024. Tuy nhiên, nàng hậu Quảng Nam lại không mấy được lòng khán giả quê nhà. Điều này khiến Hoa hậu Quế Anh rơi vào thế khó, thậm chí được xem là bất lợi cho cô trước thềm xuất khẩu. Hoa hậu Quế Anh mất đi một luồng đóng góp ý kiến quan trọng. Trong nhiều năm qua, khán giả đóng vai trò là một giám khảo khó tính của nhiều người đẹp Việt. Khó lòng phủ nhận, sự gắt gao ấy lại vô tình trở thành cách nhìn nhận mang tính thực tế, có khả năng giúp ích cho họ trước ngày đem chung đi đánh xứ người. Khán giả là nơi có thể bày tỏ đa dạng quan điểm về nhiều mặt như catwalk, trang phục, layout trang điểm. Đôi lúc, luồng ý kiến này sẽ mang tính tiêu cực, gièm pha. Song, nếu biết tiếp nhận một cách chọn lọc, người đẹp Việt sẽ có thêm nhiều hướng đi mới trong việc xây dựng hình ảnh lẫn phong cách. Trường hợp của Hoa hậu Quế Anh lại hoàn toàn ngược lại. Tần Miss Grand Việt Nam dường như mờ nhạt giữa lòng công chúng. Tần suất Hoa hậu Quế Anh hiện diện hoặc được bàn tán khắp các diễn đàn nhan sắc khá hiếm hoi, ít ỏi cho thấy rõ việc khán giả chẳng còn mấy mặn mà với chặng hành trình thi Miss Grand International 2024 của cô. Do đó, việc họ chẳng muốn nhận xét hay đóng góp ý kiến cho Hoa hậu Quế Anh là chuyện dễ hiểu. Hoa hậu Quế Anh khó khăn trong việc kêu gọi bình chọn. Hậu đăng quang, Hoa hậu Quế Anh bị bủa vây bởi hàng loạt những thị phi và những lời công kích, chỉ trích từ cộng đồng mạng. Làn sóng tiêu cực hay đã thuyên giảm nhưng vẫn chưa hoàn toàn chấm dứt. Đâu đó trong một vài hình ảnh đăng tải, Hoa hậu Quế Anh vẫn nhận về lượng phẫn nộ lớn. Sự bất bình từ công chúng là điều lo ngại nhất cho Hoa hậu Quế Anh sẽ bị cô lập khi lên đường chinh chiến quốc tế. Với format Miss Grand International với vô vàn vòng thi bình chọn tìm kiếm cơ hội in top, tình cảnh này lại càng khiến Hoa hậu Quế Anh khó khăn trong việc kêu gọi bình chọn. Trước nàng hậu, Hoa hậu Bùi Quỳnh Hoa cũng rơi vào tình thế tương tự. Chặng hành trình chinh chiến Miss Universe 2023 của cô chẳng mấy được quan tâm hay ủng hộ nhiệt tình. Lượng bình chọn ít ỏi trong thời điểm đó khiến Hoa hậu Bùi Quỳnh Hoa trượt top 20 chung cuộc. Hoa hậu Quế Anh và Hoa hậu Bùi Quỳnh Hoa được cho rơi vào tình cảnh khá giống nhau trong cả hai thời điểm mới đăng quang trong nước lẫn sát ngày đi thi quốc tế. Liệu Tần Miss Grand Việt Nam có lặp lại vết xe đổ của đàn chị? Nhìn lại những mùa giải Miss Grand International 2023, người đẹp Việt liên tục được công chúng nhiệt liệt kêu gọi bình chọn. Nhờ đó, hàng loạt những cái tên như Bùi Phương Nga, Nguyễn Hà Kiều Loan lọt thẳng top 10 chung cuộc. Đoàn Thiên Ân cũng không ngoại lệ khi lọt top 20 Miss Grand International 2022 nhờ lượng phiếu vô cùng. Hoa hậu Quế Anh mất thiện cảm trước ngày thi quốc tế. Đồn ảo của Hoa hậu Quế Anh sau khi đăng quang còn được đưa lan rộng. Lượng lớn, cộng đồng mạng tràn vào livestream bày tỏ sự bất bình từ kết quả của Hoa hậu Quế Anh tại Miss Grand Việt Nam 2024. Tại livestream của ông Nawat, Chủ tịch Miss Grand International, hành động này cũng gây ảnh hưởng ít nhiều đến hình ảnh của Hoa hậu Quế Anh trong mắt bạn bè quốc tế.